Xin chào các bạn. Hôm nay hãy cùng 5 phút thôi đến với một quốc gia hết sức thú vị và đầy bản sắc văn hóa ở Tây Nam châu Âu. Nơi nổi tiếng với những vũ điệu flamenco, sôi động và cháy bỏng, những trận đấu bò tót đầy kịch tính, nền ẩm thực đậm chất Địa Trung Hải và những trận bóng đá đỉnh cao làm nức lòng hàng triệu tín đồ làng túc cầu trên toàn thế giới. Đó chính là Tây Ban Nha. Hiện nay, Tây Ban Nha vẫn là một quốc gia quân chủ lập hiến với tên gọi chính thức là Vương quốc Tây Ban Nha. Hầu hết lãnh thổ quốc gia này nằm trên bán đảo Iberia ở phía Tây Nam châu Âu, với diện tích khoảng 505.992 km², tương đương với diện tích lãnh thổ Thái Lan và là quốc gia rộng thứ 51 trên thế giới. Phía Bắc quốc gia này giáp với Pháp, phía Tây giáp với Bồ Đào Nha, còn phía Nam là Maroc và lãnh thổ hải ngoại Gibraltar thuộc Vương quốc Anh. Tây Ban Nha cũng được bao bọc bởi Đại Tây Dương và biển Địa Trung Hải, với đường bờ biển dài hơn 4.900 km. Về hành chính, Tây Ban Nha được chia thành 17 cộng đồng tự trị và 2 thành phố tự trị là Ceuta và Melilla nằm trên bờ biển Bắc Phi. Các cộng đồng tự trị là đơn vị hành chính cấp 1 được hợp thành từ các tỉnh nằm liền kề nhau, có đặc điểm chung về văn hóa, lịch sử và kinh tế. Trong đó, quần đảo Balearic và quần đảo Canary là 2 cộng đồng tự trị nằm tách biệt với lãnh thổ chính. Tây Ban Nha cũng sở hữu một vùng đất nằm hoàn toàn trong lãnh thổ Pháp, đó chính là thị trấn Livia, rộng 12,9 km². Nó được tách ra khỏi phần còn lại của Tây Ban Nha bởi một hành lang khoảng 1,6 km. Quốc gia này cũng có một hòn đảo rất đặc biệt, đó là đảo Fisan. Thực tế nó là một cù lao không có người ở trên sông Bidasoa. Hòn đảo này thuộc chủ quyền của 2 quốc gia là Tây Ban Nha và Pháp. Và cứ mỗi 6 tháng nó lại được vẽ lại biên giới một lần. Từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 31 tháng 7 sẽ do Tây Ban Nha quản lý, còn từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 31 tháng 1 sẽ do Pháp quản lý. Ngoài các đảo ở ngoài khơi Địa Trung Hải, thì Tây Ban Nha còn sở hữu đảo Peñón de Alhucemas, đảo Peñón de Vélez de la Gomera và quần đảo Chafarinas ở rìa phía bắc Maroc. Tây Ban Nha cũng tuyên bố chủ quyền với hòn đảo Perejin. Đây là hòn đảo không có người ở và đang bị tranh chấp với Maroc, thậm chí dẫn đến xung đột vũ trang vào năm 2002. Đối với vùng đất Tây Sahara, năm 1975, thông qua thỏa ước Madrid giữa Tây Ban Nha, Maroc và Mauritania, Vương quốc Tây Ban Nha chính thức từ bỏ quyền hành chính đối với tỉnh Tây Sahara, một vùng lãnh thổ phi tự trị theo quy định của Ủy ban đặc biệt cho phi thực dân hóa của Liên Hợp Quốc. Tuy nhiên, thỏa thuận này không chuyển giao chủ quyền cũng như không trao quyền lực quản lý cho bất kỳ bên nào. Thậm chí vào năm 2014, Văn phòng Công tố Tòa án Quốc gia Tây Ban Nha trong cuộc điều tra tội ác diệt chủng và chống lại loài người mà các nhà chức trách cấp cao Maroc đã thực hiện đối với người dân của lãnh thổ Tây Sahara đã nói rằng, theo luật pháp quốc tế, lãnh thổ đó không thể được coi là của Maroc. Do đó, Tây Ban Nha vẫn tiếp tục là quốc gia quản lý lãnh thổ Tây Sahara. Thủ đô Tây Ban Nha là thành phố Madrid. Đây cũng là thủ phủ của cộng đồng tự trị Madrid, đồng thời là thành phố đông dân nhất quốc gia này. Nằm trên bờ sông Manzanares, ở trung tâm của đất nước, diện tích khoảng 604 km², thành phố này là nơi sinh sống của 3.223.000 người. Madrid được vua Philip II chọn làm thủ đô vào năm 1561, đơn giản chỉ vì nó nằm ở chính giữa đất nước. Trong suốt chiều dài lịch sử, thành phố này chính là niềm tự hào của xứ sở bò tót về kinh tế, văn hóa, cảnh quan và tiềm năng thu hút khách du lịch. Không chỉ in đậm những nét văn hóa Tây Ban Nha, mà thủ đô này còn được mệnh danh là một thành phố không ngủ. Madrid về đêm lộng lẫy với vô số các cửa tiệm trang hoàng rực rỡ, các quảng trường tràn ngập ánh đèn, khiến du khách phải háo hức cuốn theo những giai điệu dắt réo của âm nhạc, của những vũ điệu flamenco mê hồn, của mùi thức ăn quyến rũ lan tỏa và của những nhịp sống hối hả chỉ có khi về đêm. Madrid còn nổi tiếng với những công trình mang đậm chất cổ điển như nhà thờ San Pedro el Viejo được xây dựng vào thế kỷ thứ 14, Puerta del Sol được xây dựng từ thế kỷ thứ 15, quảng trường Plaza Mayor được xây dựng từ thế kỷ thứ 16, cung điện Hoàng gia Madrid lớn nhất châu Âu và bảo tàng nghệ thuật quốc gia Prado được xây dựng từ thế kỷ thứ 18. Và một đặc trưng vô cùng nổi bật nữa ở thành phố này chính là bóng đá. Có thể nói, Madrid là một trong những thánh địa của làng túc cầu thế giới, nơi sở hữu đội bóng hoàng gia có thành tích hàng đầu là Real Madrid. Sân vận động Santiago Bernabeu với 81.000 chỗ ngồi là sân nhà của đội bóng này và nó luôn chật kín khán giả mỗi khi những chú kền kền trắng ra sân. Về địa hình, núi và cao nguyên là đặc điểm địa hình nổi bật ở Tây Ban Nha. Ở phía nam, dãy Baetic là nơi có điểm cao nhất của bán đảo Iberia,
Đó là đỉnh Munhassen ở độ cao 3.479 m so với mực nước biển. Do đây là phần mở rộng của sa mạc Sahara nên có cảnh quan khá khô cằn. Tuy nhiên địa hình ở Beatrix khá hiểm trở. Nó bao gồm những thành tạo đá vôi ngoạn ngục, những hẻm núi sâu và những đỉnh núi cao phủ đầy tuyết trắng. Những thành tố này đã khiến dãy núi trở thành điểm đến du lịch nổi tiếng ở Tây Ban Nha. Nó sở hữu một trong những khu nghỉ mát trượt tuyết ở cực Nam châu Âu, nằm dọc theo biển Địa Trung Hải. Khu vực gần như chỉ được biết đến với khí hậu khắc nghiệt và nhiệt độ cao. Ở phía đông bắc, dãy Pyrenees hình thành như một biên giới tự nhiên giữa Tây Ban Nha và Pháp, cũng như bán đảo Iberia và phần còn lại của châu Âu. Đây là dãy núi duy nhất ở Tây Ban Nha gần như hoàn toàn được bao phủ bởi cảnh quan núi cao, với hơn 50 đỉnh núi trên 3.000 m. Đồng thời là dãy núi duy nhất trên bán đảo Iberia có sông băng. Tại đây có hơn 50 sông băng có diện tích bề mặt khoảng 5 km². Đó là những di sản của kỷ băng hà cuối cùng. Nhưng do sự khan hiếm của các sông băng lớn, cho nên bề mặt của các ngọn núi thường bị bào mòn. Ở một số nơi, các sông băng tan chảy đã để lại các hẻm núi và thung lũng hình chữ U. Ở trung tâm của đất nước là cao nguyên Meseta. Nó chiếm khoảng 40% diện tích lãnh thổ Tây Ban Nha. Nhìn chung thì cao nguyên này không cao lắm, nó có độ cao trung bình khoảng 660 m so với mực nước biển và dốc thoải về phía tây. Nhưng do Meseta được bao quanh bởi các dãy núi, cho nên cảnh quan ở đây khá là khô cằn. Theo truyền thống, phần lớn diện tích của cao nguyên là để chăn thả gia súc và sản xuất ngũ cốc. Ở trung tâm của cao nguyên, dãy Meseta Central có độ cao tối đa là 2.592 m, chia vùng đất này thành hai tiểu vùng. Mặc dù có độ cao lớn, song hệ thống núi này không tạo thành chướng ngại vật lớn giữa hai tiểu vùng, do có nhiều con đèo tạo điều kiện cho giao thông đường bộ và đường sắt qua lại thuận lợi. Các vùng đất thấp ở Tây Ban Nha chủ yếu là các thung lũng sông và một số đồng bằng nhỏ hẹp ven biển. Trong đó nổi bật nhất là thung lũng Ebro và thung lũng sông Guadalquivir. Ở phía đông bắc, thung lũng sông Ebro là một lòng chảo rộng khoảng 40.000 km² chạy theo hướng tây bắc đông nam và có độ cao trung bình khoảng 200 m so với mực nước biển. Nó bao phủ gần như toàn bộ diện tích lưu vực sông Ebro, bắt nguồn từ dãy núi Cantabrian và đổ ra biển Địa Trung Hải. Ở đầu nguồn sông Ebro, thảm thực vật chủ yếu là đồng cỏ và rừng sồi, những loại cây cần độ ẩm cao. Tới vùng trũng, khí hậu trở nên khô cằn và khắc nghiệt hơn, với các cây trồng chính là ngũ cốc và nho. Đây chính là vùng sản xuất rượu vang nổi tiếng Tây Ban Nha. Ra tới cửa sông là đồng bằng châu thổ sông Ebro, với hoạt động nông nghiệp chính là sản xuất lúa gạo, cây ăn trái và rau màu. Còn ở phía tây nam là đồng bằng Andalusia. Về cơ bản, đây là thung lũng sông Guadalquivir. Nó có diện tích nhỏ hơn thung lũng sông Ebro và chạy theo hướng đông bắc tây nam. Đất đai ở đây chủ yếu là do phù sa lắng đọng với độ phì nhiêu cao. Tuy nhiên đồng bằng này không hoàn toàn bằng phẳng và hơi nhấp nhô nhẹ, với các cây trồng chính là ngũ cốc, ô liu và nho. Ở cửa sông là vườn quốc gia Donana. Đây là vùng đất ngập nước, bao gồm các đầm lầy, suối cạn và cồn cát. Nó khá tương đồng với Camagüey, một vùng đất ngập nước ở đông nam nước Pháp mà chúng ta đã tìm hiểu ở những video trước. Điểm nổi bật chính là Donana bao gồm nhiều hệ sinh thái, nơi trú ẩn cho các loài động vật hoang dã, bao gồm các loài chim di trú từ châu Âu, châu Phi như vịt đầu trắng, vịt cẩm thạch, diệc, với số lượng lên đến 500.000 cá thể. Ngoài ra, đây cũng là mái nhà của rất nhiều loài động vật quý hiếm như kền kền đen, chim cắt cổ nâu đỏ, nai, heo rừng, lửng châu Âu, cây Ai Cập và các loài có nguy cơ tuyệt chủng như đại bàng hoàng đế Tây Ban Nha và linh miêu Iberia. Khu vực hải đảo của Tây Ban Nha không có gì nổi bật ngoại trừ quần đảo Canary ở Đại Tây Dương. Trong thời Trung Cổ, chuỗi đảo thường được gọi là quần đảo may mắn. Hiện nay, quần đảo là một địa điểm thu hút khách du lịch với 12 triệu lượt du khách mỗi năm. Điều này là do các bãi biển ở đây có khí hậu nhiệt đới và các điểm tham quan tự nhiên quan trọng, đặc biệt là Mas Palomas ở Gran Canaria và công viên quốc gia Tây Đề, nơi có ngọn núi Tây Đề là di sản thế giới, đồng thời là điểm cao nhất ở Tây Ban Nha với độ cao 3.715 m so với mực nước biển. Nếu tính từ chân núi đến đỉnh núi thì Tây Đề là ngọn núi lửa cao thứ tư trên thế giới với độ cao lên tới 7.500 m, sau núi Mauna Kea, Mauna Loa và Haleakala ở Hawaii. Tây Ban Nha có 5 con sông chính. Các con sông này đều chảy theo hướng của các dãy núi, trong đó chỉ có sông Ebro là đổ ra Địa Trung Hải. 4 con sông còn lại bao gồm Duero, sông Tajo, sông Guadiana và sông Guadalquivir đều đổ ra Đại Tây Dương. Ngoài ra còn có nhiều con sông nhỏ và phụ lưu. Những sông này rất quan trọng cho việc tưới tiêu, đồng thời là nguồn cung cấp năng lượng thủy điện và cung cấp nước cho các đô thị lớn. Mặc dù vậy, Tây Ban Nha nhìn chung là một quốc gia khô hạn, đặc biệt là ở phía Nam và Đông Nam.
phần mở rộng của sa mạc Sahara. Sa mạc hóa là một vấn đề thực tế và đang diễn ra ở quốc gia này khi mà 74% diện tích lãnh thổ có nguy cơ bị sa mạc hóa và 18% diện tích có nguy cơ bị sa mạc hóa không thể phục hồi được. Lượng mưa trung bình hàng năm của hầu hết các vùng trên cả nước là dưới 600 mm, tức là chỉ tương đương với khu vực khô hạn nhất ở Việt Nam là Ninh Thuận và Bình Thuận. Thậm chí phía đông nam của đất nước, lượng mưa trung bình hàng năm xuống dưới 300 mm. Chỉ có ở rìa phía Bắc và Tây Bắc là lượng mưa trung bình hàng năm vượt quá 600 mm, lên đến 2.000 mm ở vùng núi cao. Tuy vậy, nhiệt độ trung bình ở Tây Ban Nha không quá cao. Vào mùa đông, đặc biệt là tháng 1, nhiệt độ trung bình dao động từ 0 đến 3 độ C. Còn mùa hè, nhiệt độ trung bình vào khoảng 24 độ C. Về thành phần dân tộc và ngôn ngữ, Tây Ban Nha là một quốc gia đa dân tộc, với dân số vào năm 2020 là 47.155.000 người. Bản sắc Tây Ban Nha chính là sự tích lũy và pha trộn nhiều nền văn hóa khác nhau, bao gồm những nhóm dân tộc mang bản sắc riêng biệt: người Basque, người Catalan, người Galicia, người Andalusia và người Valencia. Nhưng nhóm người này được gọi chung là người Tây Ban Nha, họ chiếm 88% dân số quốc gia. Còn 12% dân số là những người nhập cư, bao gồm cả hậu duệ của những người đến từ các thuộc địa cũ, đặc biệt là Mỹ Latin và Bắc Phi. Một lượng nhỏ người nhập cư từ một vài quốc gia châu Phi thuộc khu vực Sahara, chủ yếu là người Senegal và người Nigeria. Ngoài ra, còn có số lượng đáng kể các dân cư châu Á, hầu hết là người gốc Trung Đông, Nam Á và Trung Quốc. Nhóm nhập cư lớn nhất là người châu Âu, chủ yếu là người Romania, Anh, Đức, Pháp. Còn người Gitanos thuộc nhóm Zigan bắt đầu đến Tây Ban Nha trong thế kỷ thứ 16. Ước tính số người Zigan tại Tây Ban Nha dao động từ 750.000 đến 1 triệu người. Cũng vì đặc trưng này mà tại Tây Ban Nha hiện diện nhiều ngôn ngữ khác nhau. Nhưng tiếng Tây Ban Nha vẫn là ngôn ngữ chính thức của quốc gia, đồng thời là ngôn ngữ mẹ đẻ được nói nhiều thứ hai trên thế giới, sau tiếng quan thoại với gần 500 triệu người bản ngữ. Bên cạnh tiếng Tây Ban Nha, thì các ngôn ngữ của người bản xứ cũng có địa vị đồng chính thức trong các cộng đồng tự trị. Trong đó, 3 ngôn ngữ bản xứ được nói nhiều nhất bao gồm tiếng Catalan chiếm 17% dân số, tiếng Galicia chiếm 7% và tiếng Basque chiếm 2% dân số. Về tôn giáo, Công giáo La Mã từ lâu đã là tôn giáo thống trị tại Tây Ban Nha. Tới năm 1978, Hiến pháp Tây Ban Nha đã bãi bỏ Công giáo là tôn giáo chính thức của đất nước. Mặc dù không còn địa vị chính thức theo luật, nhưng cho tới ngày nay, tại tất cả các trường công lập ở Tây Ban Nha, học sinh phải chọn một lớp về tôn giáo hoặc đạo đức. Trong đó, Công giáo là tôn giáo được giảng dạy phổ biến nhất, đồng thời là đức tin của 57,4% dân số quốc gia này, theo Trung tâm Nghiên cứu Xã hội học Tây Ban Nha. Còn các tín đồ tôn giáo khác chỉ chiếm 2,5% dân số, bao gồm cả Hồi giáo, Tin lành và Phật giáo. Cũng theo Trung tâm Nghiên cứu Xã hội học Tây Ban Nha, những người theo chủ nghĩa vô thần tại đây chiếm 14,6% dân số, thuyết bất khả tri chiếm 12,9% dân số, và những người không theo bất kỳ tôn giáo nào chiếm 11,4% dân số. Còn lại 1,2% dân số không trả lời trong cuộc điều tra. Về kinh tế, Tây Ban Nha là một quốc gia có nền kinh tế phát triển cao. Tính đến năm 2020, quốc gia này đứng thứ 14 trên thế giới về quy mô nền kinh tế, với GDP danh nghĩa đạt 1.280 tỷ USD và GDP bình quân đầu người đạt 27.145 USD. Thường nhắc về du lịch, chúng ta nghĩ tới ngay đến Hoa Kỳ, Pháp, Italia, Trung Quốc hay Thái Lan. Nhưng có vẻ ít ai biết rằng Tây Ban Nha là quốc gia có lượt du khách quốc tế ghé thăm nhiều thứ hai thế giới, chỉ sau nước Pháp, với 83,5 triệu lượt khách quốc tế ghé thăm trong năm 2019 và đóng góp 79,7 tỷ USD vào nền kinh tế quốc gia. Những địa điểm ấn tượng bậc nhất ở Tây Ban Nha mà chúng ta nhất định phải ghé thăm nếu có dịp đến thăm quốc gia này, chẳng hạn như thành phố Barcelona. Đây là một thành phố biển nằm ở phía đông bắc Tây Ban Nha. Nó chứa đựng cả tính lịch sử chân thực và sự kỳ lạ hoang dã. Từ những con đường mòn tuyệt đẹp của công viên Güell đầy màu sắc đến những con đường hẹp lãng mạn của Paris Gothic, từ những câu lạc bộ đêm ở trên bờ biển đến hàng chục nhà thờ linh thiêng. Và các công trình kiến trúc tuyệt tác của thành phố này dường như thu hút tất cả các nhà thám hiểm, các cặp đôi, những người thích tiệc tùng, những người yêu văn hóa trên thế giới. Tới đây, bạn có thể ở lại vài ngày, thậm chí cả tuần để khám phá thành phố. Đáng chú ý nhất ở Barcelona là các tác phẩm của kiến trúc sư Antoni Gaudi. Bạn có thể nhìn thấy nó ở khắp nơi. Trong đó, công trình nổi tiếng nhất của ông là nhà thờ Sagrada Familia. Đây là một vương cung thánh đường được xây dựng từ năm 1882 và dự kiến hoàn thành vào năm 2026.
Ngôi làng cối xay gió Consuegra. Nếu những ai đã từng đọc cuốn tiểu thuyết Hiệp sĩ Don Quixote đều không thể quên hình ảnh một người đàn ông chiến đấu với con quái vật cối xay gió. Trên thực tế, ngôi làng cối xay gió hoàn toàn có thực ở Tây Ban Nha. Nó nằm trong ngôi làng nhỏ Consuegra ở vùng La Mancha, phía nam Madrid, Tây Ban Nha và trở thành một địa điểm du lịch kể từ khi tác phẩm này nổi tiếng. Những chiếc cối xay gió màu trắng tinh, thanh khiết là một trong những thứ mà nước Tây Ban Nha trân trọng và nâng niu như một cách gìn giữ giá trị của cuốn tiểu thuyết nổi tiếng nhất thời đại. Hẻm núi Fuentede. Hẻm núi ngoạn mục Fuentede nằm trong dãy núi Picos de Europa. Bạn có thể chinh phục và khám phá vẻ đẹp của hẻm núi này bằng cáp treo. Do nơi đây sở hữu những cảnh quan và tầm nhìn ngoạn mục, nên vào mùa cao điểm có thể sẽ có rất nhiều khách sẵn sàng xếp hàng để có thể chiêm ngưỡng hẻm núi tuyệt đẹp này dù chỉ một lần trong đời. Bãi biển Ascates Reis. Đây là một trong những bãi biển đẹp nhất ở châu Âu, với tập hợp những vòm đá tự nhiên tạo hình giống như một nhà thờ, cho nên bãi biển này còn được mệnh danh là bãi biển của nhà thờ. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Tây Ban Nha. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.